Bây giờ các bạn nghe còn bị đau không? Nhiều bạn xin tự nhắn sao có một tiếng trả lời này. Là các bạn ơi, các bạn đánh máy với mình được không? Nếu mà không muốn nói ổn trên chỉ mình nói là học nha. Các bạn nghe rõ chưa? Các bạn trả lời mình hết đi rồi mình tiếp tục, tại những bạn ở đây cũng bị ảnh hưởng á, nên là phiền các bạn trả lời nhanh giúp mình được không? Ở trong lớp mình hiện tại thì bạn nào bắn cái tuần đầu á, bây giờ mới đi học ha, bạn giơ tay mình biết cái số lượng được không? Cần bạn giới thiệu tên cho mình biết sơ qua được không? Như bạn Lan tên gì? Rồi, Hoàng Phi đúng không? Nguyên Phi. Rồi, cảm ơn em. Hả? Huyền Trang. Okay. Phương Xuân Vi. Rồi còn bạn nào nữa? Tuần trước cũng nghĩ nhiều. Những bạn ở nhà các bạn lưu ý với mình một việc, đó là tại vì mình phải tắt loa trên máy tính thì các bạn cái tiếng nó mới không có bị vang, cho nên khi các bạn phát biểu thì các bạn báo trước với mình qua cái phần khung chat á, để mình có thể bật loa lên, các bạn có thể phát biểu cho cả lớp nghe. Mình cũng hy vọng là các bạn có phát biểu hoặc là đóng góp một cái gì đó trong buổi học ngày hôm nay, tại vì dù là mình ở nhà và tình hình sức khỏe không cho phép thì bài hôm nay cũng là cái bài thuyết giảng cuối cùng trước khi mà các bạn bước vào các bạn chia nhóm và thực hiện cái phần bài của mình. Mặc dù đây là một môn lý thuyết, tuy nhiên thì
Lý thuyết ở đây là để các bạn vận dụng vào những cái tình huống thực tế, cho nên nó không có thừa tí nào cả, nên việc các bạn tham gia thảo luận trong lớp nó là cần thiết. Rồi những bạn mà hôm nay mới đi học thì rất là xin lỗi các bạn, tuần trước mình không có khắc phục được cái lỗi về mặt âm thanh như thế này. Hy vọng là hôm nay các bạn ở nhà cũng không có gặp phải một cái trở ngại gì hết. Rồi chắc là các bạn cho phép mình xin 3 phút để mình sắp xếp lại một tí xíu về mặt âm thanh cũng như là thiết bị, rồi chúng ta bắt đầu. Trong thời gian đó các bạn có thể xem cái câu ở trên màn hình bây giờ ấy, tại vì trong phần bài đọc có câu này, và chuẩn bị một vài cái suy nghĩ cũng như là cảm nhận của mình về việc cái câu này có ý nghĩa gì và tại sao nó liên quan đến bài học ngày hôm nay, nếu như các bạn đã đọc bài trước rồi. Câu hỏi này mình nghĩ là các bạn ở nhà hiện tại có bị đang nữa không? Các bạn nghe được bình thường không nhỉ? Rồi đi đâu hết rồi nhỉ? Hello. Các bạn ơi, các bạn có nghe được không? Mình trả lời được không? Hello. Okay. Good morning, everyone. So this is today's topic, which is classroom management and ALT. And before we go into the lesson today, there was this quote that I kind of cited from the reading last week. Did you come across this sentence when you read the materials? Yes or no? Giờ chưa đọc rồi đúng không? Okay. Sẽ đi đọc. Môn này phải là học cho vui luôn nha. Ví dụ như sau này các bạn không có đi lên chuyên ngành giảng dạy thì đây là môn duy nhất về giảng dạy của các bạn học đấy. Nếu mà chưa đọc thì theo như các bạn nhìn vào cái câu này thì mình hiểu như thế nào? Anyone want to share? I be the first one to
share a little bit about your understanding of reading the code. The teacher's primary responsibility is response ability. So what do you understand by this? What is response ability? And how is it connected to today's lessons? According to what you have read. For the people who stay at home, feel free to type or share anything in the chat box. Okay. The time? Sorry. Where do you go with this? Thank you. The keyword is deal with whatever is going on in there. Do you think that's an easy job? No. Okay, so later on you will have a kind of an assignment to see how you imagine a class and how you would tackle the problems that is essential to a normal classroom. So this is a saying from Wilbur, Peter Wilbur, and this sentence presents the need for an awareness of learner needs. Tức là khi bạn nói giáo viên có primary responsibility, tức là gì? Cái trách nhiệm gọi là sơ khai nhất của một giáo viên là responsibility. How can you respond? Respond here is not just about teachers. I don't know why we need to use present perfect here. So it's not just about the content of the lessons, but it's also about how you deal with the student emotion, how you deal with their differences, like last week we mentioned. And too often, we teacher, as in the spirit teacher, may focus a lot on the content, on the course book, but we somehow overlook the real needs of our student. Now back to the course book. The course book is usually written by professionals, right? Someone who is very knowledgeable, they wrote the course book. But do they teach the student? Do the one who wrote the course book actually teach your student? No. So we as teachers need to adapt the course book, the content to the specific classroom that we are currently teaching. All right, and the most effective teaching may come from observing our learners. That's why last week we spent time talking and introducing ourselves. But it's not just the kind of theoretically based classroom like this, it's also applicable to the kind of language skill classes. If you want to teach speaking or listening, you've got to understand at least a little bit about your learners in order to find out, okay, so how do they want to learn? Do they want a very chaotic, active, proactive classroom? Or do they want to learn in a way that, focus more on the accuracy, the grammar, for instance? So by doing this, we will be in a better position to understand what kinds of difficulties our learners are having. Okay, so it's not easy being a teacher and all the time respond to everything in the class. For instance, if I'm sitting here and dealing with the, silent, dead silent in the classroom, it's not easy for me, but it's not something that made me to stop teaching or become sad. So it takes years of experience for a teacher to come here and deal with the attitude of the student.
So what can we say about this? In a broad sense, where is it? Okay, agenda for today. Mình nói về khái niệm classroom management thì hôm nay xin được phép trình bày với các bạn cái quan điểm chính về classroom management là gì. Rồi thứ hai là mình sẽ phải hiểu trước khi các bạn bước vào tuần thứ 3 tuần thứ 7, các bạn bắt đầu khám phá cái gọi là teaching methodology, hoặc là how to teach speaking, listening, reading, writing. Thì các bạn cần phải hiểu một cái bản chất của việc dạy và học là gì, và khi mà các bạn tập trung vào việc học á thì các bạn phải biết được về có một ngôn ngữ, có hai cái khái niệm mà ai cũng phải biết là sinh viên nào dù các không chuyên ngành giảng dạy xong rồi hay không. Thì trong thế giới về ngôn ngữ học giáo dục nói chung thì về mặt dạy ngôn ngữ các bạn phải biết rõ hai khái niệm, đó là acquisition và learning. Okay, did you read the book and figure out what the difference between them yet? Hôm nay học chúng ta và cuối cùng là a brief history of teaching method. Cho các bạn biết hoặc là giới thiệu với các bạn một cái phần historical review, tức là xét về mặt lịch sử thì những cái phương pháp giảng dạy của mình á nó xuất hiện theo trình tự như thế nào và tại sao lại như vậy. Thì đây là tài của như các bạn cần để cùng thảo luận với nhau ngày hôm nay. Trước khi bắt đầu vào phần thứ nhất thì đây là một cái phần mà mình chưa có giới thiệu trong phần trước về teaching style, tức là mỗi một giáo viên đi dạy các bạn sẽ thấy là mình tôi thấy cô này dạy kiểu khác, thầy kia dạy kiểu khác. Thì có rất là nhiều cách để phân loại. Một trong số những cái cách phân loại đó là của Adrian Underhill, cited by the Scrivener. I believe that is textbook number 4 or 5 in the syllabus. Rồi nhắc lại một lần nữa là ở đây mình không muốn dán nhãn, không muốn label là các bạn phải theo hình ảnh giáo viên thế này thế kia. Ở đây chỉ là một cái ví dụ chung chung để mọi người có thể hình dung được là có những cái định nghĩa như thế nào và mình thấy cái nào nó phù hợp với chính cái context, bối cảnh của mình. Rồi thì đây là một trong số những cái phân tích khá là khái quát về gọi là cái phong cách giảng dạy. Ở đây các bạn có 3 cột. Thứ nhất đó là gì? Subject matter. Thứ hai methodology, và thứ ba là people. Okay, so why do these matter? Cái style thứ nhất mà định hình phong cách của giáo viên á, đó là explainers. Explainers know their subject matter very well, but have limited knowledge regarding teaching methodology. Good morning. Okay, subject matter tức là cái kiến thức chuyên môn của họ. Ví dụ như bạn biết là thầy cô này rất là giỏi về linguistics, social linguistics chẳng hạn, hoặc là thầy cô kia sẽ giỏi hơn về mặt phiên dịch, thì đó là cái subject matter, cái môn hoặc là cái chuyên ngành, cái chuyên môn mà họ phụ trách, thì mình sẽ gọi nó là cái subject matter. Dĩ nhiên một giáo viên nào cũng vậy, phải có cái subject matter. Các bạn không có kiến thức thì sao bạn đi dạy, đúng không? Cái đó phải giỏi trước rồi mới là giáo viên. Thì ở đây có phân loại ra 3 cái phong cách giảng dạy. Thứ nhất đó là explainer. Explainer thì chủ yếu phụ thuộc vào cái phong cách thuyết giảng. Thì tiếng Anh các bạn gọi đó là gì? Lectures là phần nhiều. Okay, so the explainer rely mainly on explaining and lecturing. Thường được gặp ở những cái lớp mà các bạn thấy là do giáo sư hoặc tiến sĩ đứng lớp dạy. Ở đây không có mình cho ví dụ thôi nha, chứ không phải ai cũng vậy. Thì họ chủ yếu là dựa vào thuyết giảng, rồi khi các bạn có một câu hỏi nào đấy thì họ sẽ đứng ra và giải thích, và thường thì người học sẽ làm bài tập cá nhân ở nhà, làm bài tập về nhà sau mỗi cái bài giảng như vậy.
thì explainer chỉ cần bạn có cái kiến thức chuẩn và đầy đủ về chuyên ngành, cái subject matter, cái môn mà bạn dạy á, thì bạn đi làm giáo viên được rồi. Involver cũng là một giáo viên. Involver là gì? Beside the subject matter, the involver can apply some technique to help learners learn about the subject matter. So for an involver, you can see teachers who have activities or interesting games or activities to involve the learners in the lessons. For instance, previously some students say, teacher, I want to play some game in your primary class so that I become more, involved or more interested in what we are studying. So that is a normal need from the student. And usually the teacher, as it's an involved, will find, a progress and interesting activity to involve the student, to make the student more active in class. Tuy nhiên á, khi mà các bạn làm một involver, các bạn tổ chức hoạt động, các bạn làm cho mọi thứ nó thú vị hơn, nó vẫn còn tồn tại một cái gọi là bạn vẫn là người nắm quyền ở trong lớp, full and clear control over the classroom and what happened in it. Nó khác với cái thứ ba là enabler. Okay? Enabler knows about the student. The enabler shares control with the learners. And the decision in class is often negotiated. Cái người giáo viên ở cái phân loại thứ ba á, nó có một cái yếu tố gọi là people. Lúc này cái lớp học của các bạn giáo viên hoàn toàn có thể trở nên vô hình. Các bạn đến lớp, các bạn làm project, các bạn cái này cái kia, chỉ khi nào các bạn gặp một cái khó khăn thì mình có thể giơ tay lên giáo viên đến hỗ trợ cho các bạn. Và người giáo viên lúc này cũng sẽ không biết trước được rằng ngày hôm đó mình đến lớp học sinh sẽ hỏi mình cái gì. Cái này áp dụng cho mọi trình độ khi các bạn đi dạy tiếng Anh luôn. Sau này các bạn học về teaching method, những cái bài sau á, mình sẽ có ví dụ như một cái method gọi là community language learning, là giáo viên sẽ hỗ trợ dịch những cái câu mà học sinh của mình muốn nói, ghi âm lại, sau đó mở lại cho các bạn nghe chẳng hạn. Thì cái việc dịch đó bạn không đoán trước được là học sinh của mình muốn nói cái gì. Thì đó cũng là một cái phương pháp nằm trong cái phần enabler. Enabler thì thường các bạn sẽ thấy nhiều hơn ở những cái môn học trong trình độ nâng cao, hoặc là ở những môn học mà đòi hỏi người học phải lý luận nhiều. Còn trong dạy tiếng Anh không phải là không có nha, mà là có, nhưng mà ở một cái mức độ gọi là nó kết hợp với nhiều cái phương pháp, nhiều cái bối cảnh lớp học khác nhau. Ok. Rồi, thì tại sao lại phân tích và giới thiệu với các bạn ba cái cách phân loại như thế này, là để các bạn thấy là cả ba cái hình thức là explainers, involver và enabler đều không có nghĩa là cái thì tốt hơn hay một cái thì không tốt bằng. Và để các bạn thấy là tùy vào cái từng môn học, tùy vào từng bối cảnh nhất định, các bạn sẽ phải có một cái vai trò khác nhau để làm sao đó các bạn vẫn đặt người học ở trung tâm và biết là họ cần gì thì mình tự biến đổi cái vai trò của mình. Ok, nhưng mà mình cần phải hiểu rõ đó là sẽ có ba cái yếu tố mình cần quan tâm: subject matter, kiến thức, methodology, phương pháp giảng dạy về mặt sư phạm á, và cuối cùng là gì? People, mình đang dạy ai, họ như thế nào. Okay, do you agree? You think it's necessary to understand the three elements like this? Okay.
So that's the first step. Let's talk about classroom management. I hope today will be a little bit funnier than last week. With classroom management thì mình sẽ nói về ba yếu tố chính. Thứ nhất đó là physical environment. Cái môi trường các bạn đang ngồi học như thế này. Thứ hai là the teachers. What can the teachers do? And what do we need to know about the teachers' role? Last week we talked a little about that. And the learners. Why do we need to care about the learner and what do we need to care about the learners? Okay, so all the three elements. These are the few things that are related to your physical environment. For instance, the side. Các bạn nhìn qua lớp học đó thì mình sẽ thấy một số những cái vật dụng liên quan đến những cái hình thức phân loại như ở trên slide mà mọi người đang thấy. Về mặt side thì mình thấy có gì? What is this one? What do you call this one? The projector. Okay. And the sound will come from what? What is this? Hello. The microphone, the loudspeakers. Okay. How about comfort? This one. What does comfort related to? Can you speak louder? Các bạn ngồi một lớp học các bạn thấy thoải mái thì những yếu tố nào ảnh hưởng đến sự thoải mái của các bạn? Temperature is very good. Aircon, fan. What else? Một lớp học mà không có cửa sổ các bạn có thấy nó ngột ngạt không? Yếu tố đó gọi là gì? Ventilation. Do you know ventilation? Okay. Seating arrangement. Seating arrangement là phần phân tích chính của ngày hôm nay. Seating arrangement is how you sit, how the table and chairs are arranged in the class. You have a chalkboard or whiteboard. Do you know interactive whiteboard? Interactive whiteboard. I'm asking all of you here, and including the one who's out at home, so please try to be more responsive, okay? Do you know interactive whiteboard? No? Bảng tương tác đó, các bạn có, hỏi các bạn có sử dụng không? Okay, you can Google that later. And other equipment involve thumb drive, laptops, and everything that you think are necessaries in your class. But today we would like to focus more on the seating arrangement because that is something that is the most obvious. You come into the class and you know where you're sitting, you know where is your student sitting. So I want to focus a little bit more on this. Can you see the pictures? Các bạn ở nhà có thấy rõ không? Mình các bạn trên lớp có thấy rõ không? Thank you. Let's start to respond. Okay, thank you. Hình thứ nhất. What shape is it? U, very good, U shape. So what is special about a U shape? U shape thì có cái lợi thế gì? Tại sao mình lại xếp thành hình chữ U?
will you shift in middle? Okay, thì sau cái kiểu là các bạn ngồi một hàng ngang như thế này. Well, imagine if you are not sitting like this, but in a U shape, right? So one, the In the middle of the class when we use this okay, so the teacher stand in the middle for what? Yeah, teaching. What else? What makes U-shaped arrangement effective? Tại sao các bạn không ngồi dạng một hàng ngang ra luôn? Chúng ta đang nhìn vào cái hình số 1 nha các bạn. Tại sao không phải là mình ngồi một hàng ngang ra luôn mà mình phải ngồi hình chữ U như vậy? Có tác dụng gì? Bạn nhìn có bao quát hơn không? It limits the space. So your eye contact will be maximized. You get it? So if you sit like this, if I want to look at you, I need to turn left and turn right all the time like a cat playing with a toy. But for the U shape, it's easier for you to make eye contact with your student. Okay, and it's easier to communicate as well. As Dee mentioned, that the teacher will stand in the middle, and the space from the teacher, the distance from the teacher to the student will be shortened, and it's easier for communication. Moving on to number 2. I believe you can see number 2 quite clearly, right? So what shape is number 2? What is the difference between number 1 and 2? Less student. Okay. Beside the number. We're talking about the sitting arrangement. Less student. Very good. What else? Is it still a U? It's still a U shape, but what is the difference between U's number 1 and U's number 2? What makes the second U's different? Of course, you can say some different, but what is it? Các bạn ở nhà có thấy không? Cái gì khác biệt không ở cái hình thức ngồi thứ nhất và thứ hai? Cũng là chữ U nhưng mà chữ U thứ hai các bạn thấy có điểm gì khác biệt? Các bạn nêu ra, sau đó các bạn có thể tự suy luận được là cái sự khác biệt này sẽ mang lại một cái lợi thế nào đó, ít nhất cho học sinh hoặc cho bạn. Sao cũng là chữ U, cũng là giáo viên đứng ở giữa, nhưng mà cái khác biệt ở đây là gì? Look at the table. Can you see the tables? All right. So what are the difference here? Thing. I think the second one, the table is more, the distance is shorter, so the student can work with you. And the second one? Is the first one, student will work. Oh, I see.
Alright. Bạn nói là cái hình thứ hai thì các bạn ít người hơn, ngồi sát nhau hơn cho nên dễ dàng làm việc nhóm hơn. Rồi. Là hình thứ hai đúng không? Rồi, ok. Thank you. Now who else? Yes. Sorry. In picture 2, one student can observe the other student in class and I'll have better eye contact. Okay, thank you. Okay, who else? So far, you already have a very brilliant, good idea. Who else? Now we are talking about the physical environment. Physical means something concrete, something that you can see, touch, right? Look at picture 2. I don't know if the student at home can see this because the picture here in class is a little bit small for the other student here. But I hope you can still see it. Và nếu các bạn nhìn kỹ vào cái bàn ở cái hình thứ hai so với cái hình đầu tiên á, thì một cái lợi thế ở đây cho người học đó là ở cái bàn hai các bạn gọi là gì? Lúc này nó không phải là U hoặc là cái này các bạn có thể gọi là semicircle. Nó không còn là cái U shape bình thường nữa, nó được gọi là tipped U, tức là nó có cái góc nhọn, đúng không? Và lúc này khi mà các bạn ghép cái bàn như là hình 2 á, thì người học sẽ có nhiều không gian để tay hơn so với hình đầu tiên. Do đó các bạn có thể bày đồ đạc ra nhiều hơn. Cái material các bạn chuẩn bị cho sinh viên, họ xin lỗi cho người học cũng sẽ gọi là linh hoạt hơn nhiều, gọi là có thể to hơn một tí cũng được. Lúc đấy không gian ngồi học nó sẽ được mở rộng ra hơn, cái không gian ở trên bàn đó. Ok, như vậy là đó là cái sự khác biệt giữa cái số 1 và số 2. Các bạn rõ không? Các bạn ở nhà có rõ không? Có đặt câu hỏi gì thêm không? Không ai trả lời hết. Ok. Rồi hình thứ 3 gọi là gì nhỉ? One large tables. Khi nào thì mình áp dụng cái hình thứ 3 cho lớp của mình? Group work. What else? Discussion, group work. Rồi một cái này cho các bạn dễ hình dung là từ hình 1 đến hình thứ 6 là phù hợp cho lớp học có nhiều học sinh hay có ít học sinh. Từ 1 đến 6. Small size or large size? Small size, very good. Okay, actually for number 6 you can also apply it to a larger size. But for number 1, 2, 3, 4, and 5, this is mostly suitable for small size classrooms only. If you apply it to more than 50 students in the classes, may not be that effective. The point is for number 1, 2, 3, 4, 5, communication and eye contact will be maximized. Vì các bạn sắp xếp như hình từ 1 đến 5 là để các bạn có thể bao quát lớp học nhiều hơn, thúc đẩy các bạn giao tiếp với nhau nhiều hơn, và cũng là để các bạn có thể nhìn thấy được sinh viên một cách hiệu quả hơn. Số 3 thì thường là nằm trong cái trường hợp là các bạn cùng thảo luận một vấn đề. Working on a single task together.
thường là các bạn hay ví dụ như một cái nhóm thực tập 10 người do một giáo viên hướng dẫn thì các bạn sẽ ngồi như là cái hình thứ ba chẳng hạn. Hoặc là bạn dạy thêm ở nhà bằng những cái lớp nhỏ cùng trình độ, cùng lứa tuổi, và mọi người cùng tham gia vào một cái hoạt động trong ngày mà do bạn thiết kế, thì mình cũng có thể ngồi như hình thứ ba. Hình thứ tư mặc dù các bạn dạy ít người nhưng mà bạn cần một cái lớp học lớn. Thứ tư được gọi là gì? Zones. Ok, có dư dả về mặt ghế ngồi nè, rồi bàn có thể di chuyển được, giống như trong lớp của mình hiện tại các bạn có những cái bàn, cái ghế mà bạn có thể tự do di chuyển được. Thì trong những trường hợp như thế này, nó thường hay áp dụng cho những cái lớp học kết hợp, tức là bạn có nhiều cái station, những cái trạm trong lớp. Ví dụ như các bé đi học đó thì thường là nếu như bạn thiết kế một cái lớp học theo kiểu có 3-4 trạm gì đó trong một buổi học, thì các bạn thường sẽ là bắt đầu từ một trạm bất kỳ, sau đó các bạn có thể đi nhiều. Ví dụ như trạm này thì các bạn phải đến ngồi để làm một cái bài tập đọc, sau đó các bạn có thể chọn đến gặp giáo viên để trò chuyện, hoặc là một cái trạm khác nơi mà các bạn chơi trò chơi chẳng hạn. Thì nó thường hay xuất hiện ở trong những cái lớp ngôn ngữ dành để dạy trẻ em, hoặc là những cái lớp mà giúp cho cái người học họ có thể tự chọn cái quá trình học của mình. Thì những cái đó trong lớp học kết hợp blended learning các bạn cũng hay gặp. Thì lúc này bạn có thể sắp xếp ra một cái không gian như hình số 4, đó là sẽ có những không gian thảo luận như ở hai cái bàn này các bạn thấy. Không gian gọi là mingling, tức là mình đi vòng vòng nói chuyện với nhau. Rồi hình số 5 là full circle, một cái hình tròn hoàn chỉnh luôn. Bản chất của việc các bạn ngồi trong một cái hình tròn là gì? Một cái vòng tròn á. In the four circles, everyone can see everyone else. So it's enable democratic agreement. Okay, if you still remember when you was young, there was some games you play outdoor, and then we asked everyone to form a circle, which means that we agree on something together. Ví dụ như khi trong lớp giáo viên kêu các bạn ngồi làm hai hàng đối mặt nhau, nhìn nhau, thì rất có thể đó là, hoặc là rất có thể đó là khi mà họ tổ chức một cái hoạt động debate, tranh luận nào đó. Nhưng mà có ai chơi debate mà ngồi trong vòng tròn không? No. Okay. If you want to work on something together, if you want to reach an agreement, usually you will have your students sit in a four circles. Okay, and number 6 is technically a full circle. Nó hơi khác một tí là thứ nhất, khi các bạn xếp bàn như hình số 6 thì nó tương đương với hình số 2 á, đúng không? Như thế nào? Let's widen the arm angles. Okay, it's maximize the space for your student. And secondly, for number 6, you have a way out for the teacher, and the teacher will be more flexible. Đối với hình số 6 thì giáo viên có thể bước ra ngoài, và cái bàn học các bạn không nên đặt sát tường, để giáo viên có thể bước ra ngoài và đi lùi ra phía sau của từng cái bàn học để có thể hướng dẫn cái người học được gọi là thuận tiện hơn. Okay. Do you agree with what I just introduced? You have the right to disagree if you feel like it's not reasonable. So please tell me anytime. Ở trong handout các bạn đã đọc hết chưa nhỉ? Có một cái bài là seating arrangement ấy, một lát nữa chiếu lên đây là hỏi thử các bạn nha. Rồi đối với hình số 7 á, thì cái này gọi là curve rows, cũng là ngồi theo hàng nhưng mà nó hơi cong một tí, curve. Okay. Mục đích là gì?
như nãy giờ thôi. You want to maximize communication. Thường gặp trong các cái hội trường mà các bạn hay thấy là nó dĩ nhiên nó sẽ phải rộng hơn hội trường D hay là hội trường C ở trường mình. Cái hội trường, cái giảng đường lớn ở cái trường đại học các bạn hay thấy khi mà coi phim á, cái hàng ghế nó sẽ không có thẳng hàng, nó sẽ cong lại. Rồi thì cũng để cho giáo viên nhìn được bao quát hơn thôi. Rồi cái số 8 là arrowhead, mũi tên. Arrowhead number 8. How can you think of any benefits of number 8? What does permit the teacher to do? Bạn nhìn mà về mặt không gian á. No, sao chưa gì hồi lắc đầu hết trơn rồi. Rồi, như vậy cái đầu của mũi tên sẽ chỉ về cái hướng phía cuối lớp, the back of the class, and it permits more eye contact as well. So the teacher doesn't have to look from side to side too much, because you see at the end of the arrows, you can see more students. Rồi một cái nữa là bởi vì nó tạo ra một cái không gian mở ở phía trên, cho nên bạn có thể tổ chức các hoạt động như là mời sinh viên lên đọc bài, đọc thơ, hoặc là bạn tổ chức những cái simulation, role playing, performance, or speaking activities. So you have stayed at the front of the class for later performance by the students. Do you agree? Okay. Number 9 gọi là diagonal, đường chéo, cũng nhằm cái mục đích là bạn tạo ra cái không gian ở phía trên để học sinh có thể xem bạn mình làm gì, hoặc là để học sinh có thể lên và thực hiện các hoạt động ở trong lớp. Tức là bạn đang cần không gian để tổ chức hoạt động thì có thể cân nhắc số 8 và số 9. Ok, rồi các bạn nhìn kỹ số 10 có gì đặc biệt? Thấy không? Thấy rõ không? Nó chỉ có bàn ghế với học sinh thôi. What is special about number 10? Oh, in front of the desk. Okay, the student sitting in front of the desk. So why? Why do you think we arrange our students to sit like that? Tại sao các bạn không ngồi sau cái bàn rồi ngồi trước cái bàn? Mục đích là gì? What's the philosophy behind this? What is the idea behind this? Uyên, why are you laughing? What do you think? Oh, new experience. Okay. Good. Is that your name? Oh, sorry. What's your name? Huh? June. What do you think? Sorry, the first sentence. Oh, so like easier communication between students. All right, thank you. What else? Yes, what's your name? Huh? Tam, okay, go ahead. Sorry? Oh, individual task, very good. What else? Các
bạn có bao giờ ngồi trong một cái lớp học như cái hình số 10 chưa? Chưa. Okay. Số 10 các bạn gọi đó là reverse, nó ngược lại so với một cái lớp học bình thường. Thì cái bản chất của việc các bạn ngồi sau cái bàn á, thì cái bàn nó được gọi là cái gì? Barrier between you and other students, also between you and the teachers. So reverse here, when you put the tables behind the chair, the tables are no longer an intervening barriers. So it's easier for communication and you will feel more exposed. Lúc này không có cái gì che được bạn nữa hết, lúc này bạn buộc phải nhìn về hướng giáo viên, có một giáo viên giảng bài, hoặc là bạn phải bắt buộc bạn sẽ phải quay sang trò chuyện một bạn khác. Và khi mà hồi nãy có một bạn Tâm đúng không, mention individual task, individual task. So when the teachers are not lecturing anymore, when there is no communication going on in the classroom anymore, you can turn around and work at your table. So it will make the student become more, flexible and personalize their experience. Lúc này cái thứ nhất đó là các bạn dễ giao tiếp hơn, thứ hai là các bạn thấy cái khoảng cách giữa mình với giáo viên và những bạn khác nó sẽ không còn nữa, bắt buộc các bạn phải giao tiếp nhiều hơn. Và thứ ba là khi cần thì các bạn có thể xoay ghế lại và tự làm cái việc của mình hoặc làm bài tập mà giáo viên giao cho. Thì đó là cái khái niệm về reverse seating arrangement trong hình số 10. Okay. Any question so far? Alright. Đối với hình 11, 12 thì các bạn sẽ thấy là hình 11 thì là gì? No tables. No table, and you can explore the sitting arrangement for some speaking activity or some game or simulation in class. For number 12, you will have students sitting facing one another. Ngồi theo cặp. Thường số 12 các bạn hay thấy là đi thi nói, các bạn hay ngồi như thế này. Hoặc là trong cái hoạt động nói hoặc là một cái phỏng vấn giả định, các bạn có thể sắp xếp người học của mình ngồi như hình thứ 12. Okay. Can you open the handout? Did you print it out? Okay. Nếu các bạn in ra hoặc các bạn có thể tự đọc ở trên Google Classroom rồi thì mình sẽ làm cái bài tập này được nhanh hơn, dễ dàng hơn. Okay, you will have the first arrangement, which is called the houses or parliament. What kind of activities will you use for this arrangement? Is that the question in the handout, I believe? Debating. What else? For the students who are at home, you can type in the chat box. For the student here, you can, raise your hand and answer. Debate. Okay. What do you understand by debate? What do you understand by debate here in the Houses of Parliament? Thấy là sẽ có hai bên ngồi đối mặt với nhau. Okay. Debate or discussion. Nhưng mà cái kiểu ngồi này nó sẽ như thế nào? Tạo ra một cái bầu không khí là gì? Us versus them. Okay. So usually it's an argument
there's usually an argument going on. Some is for, some is against the others. And or if you want to have a brainstorming section for your writing class, this could be an effective sitting arrangement because this group will decide on why we are supporting that topic and why we are against that topic, for instance. So that is for the House of Parliament. Can you see this one? Railway carriage. What kinds of activity will be suitable for this one? Speaking, very good. Speaking, game simulation. Những cái hình tiếp theo là về railway carriage, aeroplanes. Những cái này thuộc về những cái hoạt động gọi là gì? Social interaction, đòi hỏi các bạn giao tiếp với nhau, hoặc là conversational activities. Thì trong cái trường hợp của railway carriages, aeroplane, hoặc thậm chí là swimming pool, hoặc là separate corner đều đòi hỏi các bạn phải giao tiếp với nhau. Thì các bạn có thể tự lựa chọn những cái hoạt động nói, có thể là theo sách giáo khoa, sách giáo viên mà các bạn có, hoặc là tự mình nghĩ ra. Ở trong bài handout thì có hỏi một cái câu là có cái sitting arrangement nào bạn nghĩ nó không hiệu quả hay không? Cái nào? Separate corner, why? Why is not effective? Ở đây không có câu trả lời đúng sai, mình chỉ muốn nghe ra cái lý luận của các bạn thôi. Tại vì phần thi học kỳ của các bạn á, là các câu hỏi thường sẽ không bắt các bạn học thuộc mà hỏi về mặt lý luận của mọi người nhiều hơn, nên mình cứ tập thảo luận theo trên lớp. Rồi các bạn ở nhà các bạn nghĩ là các bạn sẽ không chọn cái nào, không thích cái nào nhất. For instance, personally, I could not think of anything to do with the swimming pool because I cannot think of any activity to match with that. Probably because my creativity is not that heightened, not that good at the moment. Being said that the separate corners may not be effective. How about you? Okay, sorry, my question is too boring. Maybe. Đối với lại cái boardroom như hồi nãy mình có nói rồi, đó là nó sẽ dành cho những cái meeting, report, feedback hoặc là presentation dạng nhỏ, một lớp học nhỏ thôi. Ở đây có hai cái hình thức sitting arrangement mà mình hình như không có đưa vào handout, các bạn có thể nhìn vào cái slide trên màn hình, đó là outline plan and mingling. Thứ nhất đó là mingling, như thì mọi người biết rồi, mình sẽ dạt hết bàn ghế vào một góc phòng, và còn lại để mọi người có thể đi đây đi kia và giao tiếp với nhau. Thường là trong những cái hoạt động mà các bạn mở nhạc lên, sau đó tạo cái bầu không khí rồi mọi người cùng nhau nói, thường là trong những cái tiết học đầu tiên chẳng hạn. Outline plan, các bạn nhìn vào cái hình bên trái, mình liên tưởng đến gì? Amaze. Okay, what else? Các bạn cái hình này các bạn đang nhìn từ trên xuống, nó giống gì? Outline plan. This is look like a map of a house. You can see that? There are different rooms. Okay, so outline plan is when you rearrange all the chairs and tables in your class to create a space on imaginary place. Ví dụ như khi các bạn đóng kịch simulation thì mình sẽ xem như đây là một cái khu vực là thank you Tiến mentioned this is like a house. Ví dụ đây là khu vực lễ tân, khu vực sảnh để khách ngồi. Vâng, thì các bạn có thể tạo một không gian gọi là hotel context. Rồi mình sẽ bắt đầu cái phần simulation của mình. Có một cái câu hỏi mình muốn hỏi các bạn, đó là what is the difference
between role play and simulation. Do you know simulation? Simulation? Không, cái nghĩa bình thường thôi, không có thể giải thích bây giờ đâu. Do you know simulation? Biết chữ đó đúng không? Rồi. So what's the difference between role play and simulation? Do you know role play? What do we do in a role play? Okay, we act like another person. Thank you very much. Role play. And how about simulation? What makes us a little bit different from role play? Anyone else? Okay, very good. And I see you guys are Googling. In language teaching, role plays mean that you take on a role. You could be Peter from dialogue number 1, and you could be Mary from dialogue number 2 in the textbook. And the teachers may ask you to stand up and say, okay, let's do a quick role play. You will be Peter, you will be Mary. The teacher may pick a girl and a boy in class to do the role. Now, simulation is a little bit more devoted, more complicated than a role play. For simulation, you may need outline plan. You may have to create a miniature societies. All right. So simulation, you need to imitate the environment and the social interaction in general, not just the role that you take on, or not just repeating what is it in the textbook. So simulation could be more creative, could be something of a society that the student create and communicate and produce language. Thì nói một cách ngắn gọn là phần simulation sẽ là yêu cầu bạn phải thể hiện ra được cái social dynamic, cái giao tiếp, cái năng lượng về mặt xã hội ở trong đó nhiều hơn. Các bạn cần một cái outline plan, cần một cái bối cảnh rõ ràng hơn cho phần role, thay vì chỉ là role play, chỉ là có một cái vai của mình là ổn, bạn còn phải có cái sự giao tiếp và sắp xếp không gian nữa. Thì đó là cái sự khác biệt giữa role play và simulation, và đôi khi thì role play nó không đòi hỏi quá nhiều từ phía cái người thực hiện như là simulations. Any questions so far? Let's move on to the second idea, which is about the teachers. Okay. As a teacher, there's a lot of things we need to talk about. We need to talk about the authenticity of how the teacher established her personality, the authority in the classroom. Tuần trước chúng ta đề cập đến những cái vấn đề như là authority, teacher roles, okay, building rapport. Do you remember that? Okay. Okay, so this may sound a little bit like a pep talk between you and me. So I'm kind of speaking from my experience, but it also comes from a book. And then I need to connect the things that I read from the book to the real experience to share with you what it is to be a real teacher. It's like I'm here as a realia or some illustration so that you can see how teacher will need to do with student in the classroom. Như hồi nãy chúng ta có nói cái câu đầu bài ấy,
là gì? The teacher primary responsibility is responsibility. So how can we build ourselves and respond to everything that may happen in the classroom? All right. So first of all, it's not only the teaching professions, but it's also applicable to others, career, profession, job as well. That you need to build your authenticity. So for this, I mean, like I said before, I don't want to labels of what a teacher should be or what kind of method you should use. That you need to figure out for yourself. All right. There's a few things in the book that I read that I think would be interesting to all of you. First of all, don't try to be a teacher, as in only teach and think of yourself as the one who teach. Because what happened in the classroom and what you want to happen in the classroom is the activity of learning. Như vậy, cái việc mà mình chuyển kiến thức đến người học nó chỉ là một phần thôi. Learning is not transmission. Learning is not radio broadcasting. You are there to stimulate the student, not only to transmit knowledge. So don't try to be a teacher all the time, because you need to know that you also learn from the student and you also let them discover as well. So do not monopolize all of the activity in the classroom and think of like, if you don't have me, you cannot learn. Now remember that you are the stimulator in this whole classroom. Okay, so that's what I mean by saying don't be a teacher. The second one, have real conversation. So if the students know that you're listening to them, then they will feel that they are respected. So have real conversation as in you listen to your student attentively. You don't need to remember everything, but at that moment you need to be mindful and be attentive to what your student is saying. Number 3, I think, is the most important. I mean, you can forget everything I said this morning and try to remember number 3. Don't pretend omniscient. What does it mean? Do you know this word? Now, do you know this word? Omniscient. Các bạn học môn Introduction to Literature chưa? Ngồi có những cách kể chuyện như thế nào? Cái point of view á, omniscient là cái point of view như thế nào? Yeah, third point of view, third person point of view. Omniscient ở đây có nghĩa là bạn don't need to pretend you know everything. Of course, you're an expert, but the teacher needs to accept that sometimes we do make mistakes. And when you make mistake or when the student asks you a question and you don't know the answer, admit that. Come back to them another day. Say something like, that's a very good question, but to the best of my knowledge, I cannot answer it right now. Can I reach you via email later? Or can we get back to your question in the next class? Now, it's okay to admit that you don't know a certain subject matter as a teacher. But if you don't know and you go on and say or they're babbling something about that, then that is not good at all for you and for the student. So always convey the right knowledge. Như vậy cái số 3 có nghĩa là các bạn không biết thì mình cứ nói là không biết.
and it's okay to admit that you don't know a certain matter. Number 4 is can be spoken from everyone's experience, like be wary of staff room advice. Tức nghĩa là khi các bạn đi dạy thì các bạn sẽ nhận được lời khuyên từ đồng nghiệp, nhưng mà mình phải chọn lọc, tại vì đồng nghiệp của mình không dạy lớp mình nên sẽ không hiểu là học sinh của lớp mình như thế nào. Do đó là tất cả những lời khuyên mà các bạn nhận được thì các bạn đều phải nhìn nhận lại và xem nó có phù hợp với thời gian này, thời gian hiện tại này hay không, hoặc là trong lớp học cụ thể này hay không. Okay. And for number 5, it's being appropriately authoritative in whatever you do. For instance, some of the previous in some of my previous classrooms, a student stand up and share with the class that, well, I have a part-time job. I teach IELTS to adult learners. And one of the learners asked me how old I was. Okay? And then when she tells the learner her age, the learner tend to be less interested in the lessons and seem to not respect her because the learner thinks that the teacher is too young to teach. So how can you establish your authority? Authority ở đây là cho người học cảm thấy là bạn như thế nào, đáng tin. Authority là không chỉ là cái quyền của bạn ở trong lớp mà còn là cái gì nhỉ? Năng lực của bạn được thể hiện như thế nào. Ở đây có một cái lưu ý đó là mình là giáo viên nhưng mà không có nghĩa là mình có quyền làm tất cả mọi thứ. Ví dụ như học sinh của bạn lười học quá, là nghỉ học nhiều quá, thế là bạn có authority mà bạn có quyền mà nên bạn cho bài tập cực kỳ nhiều. Những trường hợp này chắc các bạn cũng đã gặp, đó là chép phạt, nhưng mà chép phạt rất là nhiều. Thì being appropriately authoritative ở đây có nghĩa là bạn cho người học biết là bạn có quyền để làm những cái việc như là cho bài tập hoặc chép phạt ở một cái hình thức nào đó. Tuy nhiên tất cả những hình thức đó đều phải như thế nào? Hợp lý. Chứ mình sẽ không lấy cái vai trò và cái trách nhiệm của mình là một người dạy để mà bạn cho những cái hoạt động gọi là không thích hợp như vậy thì nó sẽ phản tác dụng. Mục đích xưng phạm của mình ở đây là khuyến khích việc học. You stimulate learning. You are not here to just teach or transmit the knowledge. Okay? Việc học, các bạn có thấy các bạn dạy những em nhỏ, những bạn tuổi teen hoặc đến khi dạy người lớn thì mục đích chính vẫn là làm sao đó để cái quá trình học nó diễn ra tự nhiên nhất. Nhất là chúng ta đang nói về mặt học ngôn ngữ. Tại vì các bạn dạy các bé, bạn cũng biết là sẽ có những bé rất là nhanh hoặc là tự tìm hiểu, tự đọc thêm ở nhà. Cũng có những bé là sẽ cô dạy nhiêu học bấy nhiêu thôi. Thì cái việc mà các bạn cho bài tập và các bạn thể hiện hoặc là đặt ra những cái hoạt động ở trong lớp nó ảnh hưởng rất là nhiều đến việc là người học của bạn nhìn nhận việc học như thế nào. Okay, so overall, be your most effective self. As teachers and for in the previous week, I think some students shared that my family have family members who are teachers also. So I want to be a teacher in the future. All right, so try to be your most effective self and be aware, be wary of things that we already discussed as being a teachers. And it's up to you to choose an image or a role for yourself. Last week we talked about report. Do you still remember what report is?
Relationship, very good. Relationship between the student and student, the relationship between teachers and student as well. So the quality will be depending on how welcoming the teachers are, how encouraging, how approachable the teachers are, or how the teacher treat each individual. Nằm ở việc là bạn có nhớ tên học sinh của mình hay không. Ngoài ra thì ngoài cái việc bạn thật sự mà lắng nghe học sinh của mình thì nó thể hiện ra là bạn thật sự quan tâm, thì học sinh sẽ cảm thấy là họ được như thế nào, họ được tôn trọng hơn như hồi nãy mình có nói. And then for number 3, remember positive things about your student. Like don't adopt a kind of what can I say? A extreme critical mind, like always criticize your student, and I don't think that's a good one. You may think otherwise. I don't know, but try to remember positive things about your student. They do not say, okay, I see that guy sitting in the back of the class and he's always in the kind of a sleepy state. Okay, I know that girl, she's never raised her hand in class. Of course, I need to remember that, but I don't want to specifically mention that in front of the other student. Because maybe self-esteem is something very important in the classroom. But the important thing is that tại vì mình nói chủ report nên các bạn cần lưu ý là trong một cái lớp học dù là virtual hay physical classroom thì cái mà các bạn nên manage là một cái xã hội nhỏ. Thì lúc này cái mối quan hệ giữa người học và với người học với nhau, và mối quan hệ giáo viên với người học với nhau, và nó luôn luôn tồn tại. Thì tất cả những gì các bạn nói, các bạn làm trong lớp đều ảnh hưởng đến những cái mối quan hệ trong xã hội đó. Bạn đi học rồi bạn giao tiếp, và nếu như quá trình giao tiếp nó không hiệu quả thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái hiệu quả cho việc học và tự học của các bạn. And empathize means that you see things from the student perspective. Ví dụ như ngày hôm đó bạn đi học, bạn đi dạy, bạn vào một cái lớp học mới, bạn không rõ là cái bàn ghế ở đây có được thoải mái hay không. Ví dụ như hồi đó mình đi học mình rất là ghét cái bàn này tại vì nó hơi nhỏ, và mỗi lần di chuyển thì nó rất là khó khăn và gây ra tiếng ồn và cái nó dơ đó. Thì mình cũng biết là từ vị trí các bạn cũng đang gặp số khó khăn nhất định. Hoặc là khi mà bạn đi dạy ở những cái trường khác thì mình có thể là sau giờ học mình xuống cái chỗ ngồi của học sinh, mình ngồi thử nó có thoải mái hay không, và các bạn ở bàn cuối có nhìn rõ bạn hay không. Tất cả những cái đó nằm ở cái tiếng gọi là how you empathize with your learners. And last but not least, and maybe a little bit more helpful for students who gonna teach in international context at an international school, but you need to be culturally sensitive and try to avoid sarcasm. Những cái lớp học mà các bạn dạy lớp teen hoặc là những cái tuổi em nhỏ thì mình còn gọi là avoid sarcasm. Bởi vì ngay cả đại học thì đôi khi giáo viên giỡn thôi các bạn cũng không hiểu, mà các bạn giỡn giáo viên cũng bị offensive chẳng hạn. Nên phải thực sự cẩn thận. Và ở đây là mình phải hiểu rõ cái người học. Ví dụ như có những cái trường quốc tế là các bé sẽ theo bố mẹ đến học và đến từ nhiều cái nước khác nhau, cái nước Âu Mỹ chẳng hạn. Như vậy thì cái eye contact, cái physical distance, cái khoảng cách của người học với người dạy á, như thế nào, hoặc là những cái hành động mà các bạn sử dụng ở trong lớp làm sao cho nó phù hợp nhất có thể. Có thể có một số cái nền văn hóa sẽ không thích cái người dạy đứng gần bạn, hoặc là mang giày mà để lộ ngón chân vân, thì các bạn lưu ý trong cái môi trường mình dạy, trong cái trường quốc tế mình dạy thì họ có yêu cầu gì về chuẩn mực văn hóa, tại vì nó đều nằm hết ở đây.
Có những trường họ sẽ không thích giáo viên ngồi lên bàn hoặc là ghé cái người ngồi lên bàn, hoặc là có những trường rất là đơn giản, các bạn coi YouTube nhiều các bạn cũng sẽ thấy một số cái kênh nó so sánh giữa school in Britain and school in America, for instance. Có rất là nhiều cái job memes, popular cultural artifacts regarding different cultural aspects and different teaching contexts. Alright, so that's the things, and the serious one. It's not just the job alone. So actually, you can learn a lot from those jobs as well. But the thing is, you need to talk to the institution. Bạn nói chuyện với cái người tuyển dụng của bạn để bạn biết là có yêu cầu gì về mặt văn hóa ở đây hay không. Ok, và lưu ý là mình có thể hơi trào phúng một tí, nhưng mà phải làm sao đó, nếu như mà lớp các bạn hiểu thì các bạn sử dụng, còn nếu không thì tốt nhất là cứ bỏ qua. Okay. Anything else you want to share or add to this one? Muốn thêm ý gì không, hoặc là các bạn có kinh nghiệm gì trong giảng dạy hay là công việc làm thêm, các bạn muốn chia sẻ trong cái ý gọi là building, maintaining report. I remember my years as a student, we have this questions in our final test of, listing out some way to build rapport in a classroom of a teenage from what age to what age. Okay, so we have that kind of question, situational question to tackle on the test. Ở đây thì không yêu cầu các bạn phải viết y như những gì mình viết, tại vì những gì mình viết ra đây là từ nhiều nguồn sách khác nhau, nhưng mà các bạn cũng tự đúc kết lại cho mình một số những cái nguyên lý cơ bản mà các bạn nghĩ là nó hợp lý và các bạn có thể lý luận thêm được. Okay. Alright, so how many of you know this character? What is the name of this character? Các bạn ở nhà biết không? Yeah, Humpty Dumpty. Do you know Humpty Dumpty? Okay. An interesting chant related to Humpty Dumpty is this one, kind of chant, kind of short poem that the nursery school children or small student usually come across. Hoặc là trong những cái trường mẫu giáo, hoặc trong trường cấp 1 mà các bé cũng hay đọc á, là Humpty Dumpty sat on the wall, Humpty Dumpty has a great fall, all the king horses and all the king men couldn't put Humpty Dumpty together again. So this is a kind of exercise for you guys. So please grab someone sitting next to you, and we're gonna do some exercise together. Các bạn ngồi theo cặp, hoặc là ngồi theo nhóm 3 người gì đấy tùy, thì mình cùng nhau làm một cái bài tập về giọng nói. Rồi các bạn thử đọc cái bài thơ này theo những cái tông giọng như sau. Okay, are you ready? You have your partner? Okay, try to be as noisy as possible. Còn những bạn ở nhà thì các bạn có thể tự thử nha. Okay, now let's try to read this. Mình biết cái voice tone rồi đúng không? Các bạn ở đây đều học môn presentation skill rồi đúng không? Okay, the voice tones. Can you try to read the Humpty Dumpty chant, the Humpty Dumpty poem in an excited tone? Now begin. Excited. How about it sound? And notice how your brain did that.
they decide to ask for hearing. Okay. All right, now moving on. How can you read it as an angry voice tone? How do you want to show that you are angry? Có xây vậy sao? Hiện lên trên này không nhỉ? Trên bảng của mình ấy. Angry. Okay, moving on to disappointed. How do you sound disappointed? Can I ask someone at home to try to read it in a voice tone? Những bạn ở nhà có một bạn nào đấy muốn volunteer đọc thử cho lớp mình nghe không? I want to check if you understand how the voice tones work. And I want to hear whether you express the attitudes and the feeling via your voice. Hello? Anyone? I don't know how to sound uncertain or disappointed, Miss Gunn. Okay. All right, so through the activities, here's what I want to share is about the teacher's voice. Các bạn có thể đọc ở một cái giọng vui vẻ hoặc là một cái giọng thất vọng hoặc một cái giọng điệu gọi là bực tức mà bạn nghe thôi bạn có hiểu được không? Được. Rồi Uy. Sao? Khi mà nói bạn có nhướng mày lên không? Và cái facial expression của mình có thay đổi ở một mức độ nào đó không? Okay, now let's talk about the teacher's voice. Do you think the teacher needs to have good voice quality? Yeah. Do you think I have a good voice quality as a teacher? Thank you. You have to say yes. Anyway, I have a lot of problems as being a teacher because my pronunciation teacher who used to teach me said that I have a very soft voice. And that really upset me. and I know that I need to change a little bit. And I learned something along the way. First of all, let's talk about audibility because that is the most important thing. You know that audibility thì cái này các bạn đi dạy bây giờ ở đâu cũng có micro rồi bình thường rồi không sao hết. Cái audibility ở đây các bạn lưu ý để các bạn đã học về môn presentation skill rồi. Thì mọi người biết là voice projection thì quan trọng hơn cả volume nữa. Do you know voice projections? What do you understand with voice projections? Tất cả các bạn ở đây có thể chia sẻ trong chat box hoặc là phát biểu trong lớp là voice projection là gì?
presentation. Ở đó ai dạy môn presentation skill cho mọi người? Okay, I have a talk with him. Okay. Trong một bài môn pronunciation như có nói về có riêng một cái tuần nói về voice quality cho mọi người lúc này đúng không? So what is voice projection? Anyone? See? Đó là volume hay là projection? Okay, thank you. Voice projection refers to how you resonate your voice, how you sound, how persuasive you can be as well. Tức nó không chỉ là mức độ lớn hay là nhỏ của âm thanh mà là nó ảnh hưởng đến cả cái sự rõ ràng trong từng từ từng chữ mà các bạn nói ra. Voice projection liên quan đến cách thở của các bạn nhiều hơn. Ví dụ như mình thở khi nói mà đó là môn presentation skill ấy, nó được dạy cách thở không? Như vậy. How do you breathe? Các anh chị học MC thì thường hay thở như thế nào? Anyone at home may know that. When you breathe in, will your tummy will be bigger or smaller? You sure? Are you sure? Các bạn thở thì mình sẽ có hai cách thở. Cách thở nông là các bạn thở vùng ngực. Khi các bạn thở nông á, các bạn hít vào cái bụng mình nhỏ lại, thở ra cái bụng mình sẽ to lên. Khi mà bạn thở nông thì cái hơi của bạn sẽ yếu, cái hơi của bạn không dài ra được. Khi các bạn thở bằng bụng á, tức là khi các bạn hít vào bạn thấy bụng mình nó bự ra một tí, và khi mình thở ra bụng mình hóp lại, tức là bạn đang thở đúng, bạn đang thở bụng. Thì khi thở bụng thì cái giọng của bạn sẽ vang hơn, hơi của bạn sẽ tốt hơn, dài hơn. Và lúc này cái mà các bạn gọi là voice projection đó, thì cái quality sẽ đạt ở mức tốt hơn. Nếu các bạn có thể thực tập ở bụng ở nhà, hay là có thể lên Google mà mình search cái chữ là voice coach, hoặc là mình sẽ gửi cho các bạn một cái Spotify link, hoặc là gọi cái đó gọi là cái phần podcast về voice coach của một cô người Ireland, thì sẽ các bạn những cái hình dung là mình luyện như thế nào để cái chất lượng âm thanh mình sản xuất ra nó sẽ tốt hơn. Hoặc là khi mà các bạn nếu mà công việc của các bạn hiện tại sau này yêu cầu bạn phải làm tiếp xúc giao tiếp nhiều hơn, hoặc là nói nhiều như là diễn giả chẳng hạn, thì có thể tự đăng ký những cái lớp học các chỉ nhận nói ở Việt Nam. Vâng, thì hiện tại các trường cũng có thể hỗ trợ các bạn thêm. Rồi thì nói đến teacher voice, các bạn đừng lưu ý giúp mình ở đây là gì? Voice projection là một việc cực kỳ quan trọng, và mình lưu ý giúp là cái cách thở của mình để cho cái hơi nó sẽ được dài và sâu hơn. Rồi thứ hai đó là variety. Variety là các bạn tập hồi nãy về continuity, tức là khi mà các bạn đưa ra instruction, hướng dẫn học sinh là tụi em đi nha, giờ cô sẽ hướng dẫn, thì bạn phải nói chậm lại, nói từ từ để học sinh biết là bạn đang dạy cái gì, đúng không? Rồi khi mà bạn giới thiệu một chủ đề nào đó vui vẻ thì mình sẽ nói giọng vui, hoặc là những chủ đề gọi là serious hơn thì các bạn cũng phải nói chậm lại một tí, ngưng nghĩ đúng cách. Thì tất cả những cái đó thuộc về phạm trù là voice variety. Rồi cái ý thứ ba là, thực ra ý thứ ba mới là ý quan trọng nhất. Cũng có những giáo viên nói giọng yếu, người ta giảng hay và bạn thích cái personality của người ta thì các bạn cũng nghe giảng thôi, bình thường không sao cả. Presentation là gì?
bạn giữ giọng khi mà các bạn làm giáo viên á. Thì any tips? Do you want to share any tips with us to maintain a good voice quality? Uống nước đá. Or what? Okay, I will send the link to you guys later on the voice coach. Anyway, how can you conserve your voice? Singing karaoke every night? Some said that you need to drink warm water to conserve your voice, or you don't need to shout every time in class. Conserving your voice also concerned with how you deal with things in the classroom, for instance. Today I went to class and there was a power outage and the microphone will not work, then what should I do? Okay, as a teacher, sometimes you need to have some backup plan, you need to have some portable speaker and microphone of your own, for instance. Or you can try to group the class to sit right next to one another, like closer to you, so you don't have to speak at the constantly louder volume, for instance. Okay? Basically, voice conservation is a very important aspect as well. As a teacher, you need to talk a lot. Like for instance, today I have to teach from 7 a.m. to 4:30 p.m. And then tomorrow, for me, I have to teach in the morning, in the afternoon, and at night as well. So and then you need to know that you do not always need to talk. Sometimes you need to stop for a while and let the student talk as well. Nhưng mà bản chất của 2 tuần đầu của môn này đó là phần lecture, cho nên là những tuần sau các bạn tha hồ nói, mình sẽ nói ít lại, mọi người yên tâm. Mình chỉ nói tuần này là nhiều thôi. Một cái nữa đó là phần non-verbal communication. Sau phần này thì mình sẽ nghỉ giải lao một tí. Ok. Ở một cái lớp mình dạy á, thì có hỏi các bạn là what makes a good teacher hoặc là what makes an effective teacher. Cũng thảo luận khá là nhiều ý. Trong đó mình có hỏi một cái ý là tại vì trong một số sách có một cái ý khi mà làm khảo sát thì các bạn có nói là cái outfit của người giáo viên cũng ảnh hưởng nhiều đến tâm lý của người học. Cũng có một bạn nói là outlook is more important than outfit. Okay, and I used to have a professor who looked like a homeless person outside a classroom. When I went to a konbini in Japan, and he was sitting outside, I could not recognize him. But technically, he's appear very professional in class and on Facebook. Like his avatar is in the suit. But when he went out, he could be any person he wants to be. But in the class, you have various ways of establishing yourself, your image. This is part of what's called a non-verbal communication. Bạn có thể thể hiện cái sự tự tin của mình bằng cái dáng đứng thẳng, hoặc là cái thì việc mà các bạn đứng và các bạn đi lại thoải mái thì nó cũng có một cái phần ảnh hưởng từ trang phục, giày dép của mình, làm sao để mình thoải mái nhất có thể. Rồi mình sẽ có cái phần facial and hand gestures. Tại vì ví dụ như hồi đó các bạn học một presentation skill á, bạn cái hand gesture nào thể hiện là bạn là một người cởi mở với khán giả, người nghe của mình. You show the palm of your hands to the audience, right? So showing the palm of your hands means that you open to the audience. Một cái nguyên tắc gọi là cơ bản nhất mà các bạn làm lễ tân được chỉ đầu tiên, đó là khi bạn chỉ chỗ cho người tham dự mà bạn chỉ ai đó, bạn không có point một ngón tay như thế này, các bạn dùng gì? Các bạn tay. Như vậy cũng khi nếu bạn mời sinh viên, mời người học á, thì mình cũng sẽ mời như thế này, chứ mình không có chọi phấn hoặc là chỉ một cái ngón tay gì đấy.
Okay, make frequent eye contact như hồi nãy mình có bàn trong cái phần seating arrangement đúng không? Là những cái kiểu ngồi như vậy đều nhằm cái mục đích là cái phần eye contact nó được rõ ràng hơn. Right. You don't need to dress in a very glamorous way or buy expensive clothes. You just need to dress appropriately. And you don't, as a learner, we don't just on our teacher on how rich he or she is, but we only look at him or her as someone with a neutral goal. I have some teachers who dress not only appropriately but with style. For instance, I work with this professor from Sophia University, and he's wear very formal clothes, but his phone case is pink, like neon pink, and that is something very interesting because you establish some kind of signature look as well. Nên các bạn có thể là cứ phi một tí cũng được, không sao hết, không có ai bắt các bạn phải là người lớn già dặn để đi dạy hết. But just appropriately ở đây là culturally appropriate. Check in your institution whether you can do that or dress like that or take on an image like that. Because basically you are having a job and you need to conform to the job regulation as well. So there are some conventional rules of proximity, the space, proximus ở đây là cái không gian, cái sự gần gũi của bạn với người học, kinesthetic hoạt động trong lớp học, and then you need to be culturally appropriate as well. Okay, you can move around, but not to the point of distraction. Các bạn cũng đừng nên quá là lăng quăng ở trong lớp thì sẽ làm cho người học mất tập trung. Any questions so far? Anything you want to add to that? Because I have a question for you. Now, in Vietnam, what do you think are the role of proximity, kinesthetic, eye contact, and other nonverbal factors that we need to care about? If you go out there and teach, is there anything special about this? Các bạn ở nhà có ý kiến gì không? Does Vietnamese like constant eye contact? Is too much eye contact work in our culture? This may scare the student if you look at them for a long time, or if you only have eye contact with them and you look at them when you speak to one another. What else? Proximity. Do the Vietnamese student want the teacher to stand next to them? Do you, like, I happen to see a lot of memes on the internet well, when you're doing a test and the teacher comes standing next to you and you start sweating. Kinesthetic? Any other non-verbal factor that we need to care about when we teach in a Vietnamese context? I want to hear more from you. Cái yếu tố văn hóa nào mà các bạn nghĩ là mình cần để ý để mình đi dạy ở Việt Nam không? Oh yeah, no touching. Okay. What else? That's kind of physical activity, like the teacher touching the student, maybe controversial in a lot of cultural context, right? It's not just Vietnam. So you need to be careful when, well, kind of teach or touch your student, especially so someone touches a student on the head. It's more like a compliment, but it may not be appropriate in some context as well. Anything else that we need to care about?
like from your perspective as a learner as well. Okay, I'm gonna show you some interesting non-verbal images, and then we can have a short break after that. Okay. Now you can see on the screen, those are your friends. Okay. Can you please wait for about 1 minute? All right. Can you see the screen? Is it all right? Các bạn thấy rõ không? Okay. Kind of. Các bạn ở nhà nhìn rõ được đúng không? Alright, now in terms of classroom organization and instruction, những gesture các bạn thường hay sử dụng khi mà mình đang tổ chức các hoạt động trong lớp, hoặc là mình đưa ra một cái hướng dẫn chung trên những hoạt động cụ thể nào đấy. Các bạn ở nhà nhìn được đúng không? Nhìn thấy bình thường đúng không? Rồi, thì thứ nhất là work on your own. Hands apart with the palm facing in. Okay, folding around individual. Ví dụ như bạn nhìn vào bạn tiên và bạn làm cái hành động này thì tiên sẽ biết là work on your own. This is individual task. Rồi, hand wide, shaping a pair. Như thế nào nhỉ? Sao để các bạn ở nhà thấy được hình của mọi người nhỉ? Can I see you guys? Say hi. I'm sorry, I'll turn on the other screen later. Rồi khi các bạn thấy là now divide the class into two teams, or if you want to ask the students to stand up, what is it like? Stand up, okay. And then you will have the idea of sitting down, that looks like sitting down, or speak your answer, usually word for teacher who are teaching pronunciation. Okay, still giving instruction. Write your answer down. Thì tất cả cái này rất là bổ ích cho cái việc các bạn dạy các bé mà chưa có biết nhiều về tiếng Anh, các bạn hoặc là không có biết vốn từ vựng đủ để mà hiểu được cái lời nói của bạn. Everybody say together. How does it work? Everybody say together. Okay. It's kind of an elevating hand gesture. Or sing. Do you remember that? The guys who stand, I think therefore I am, kind of statues.
what you're writing. What else? One finger held up, not poised toward your student. So this is the first point. Now, first to do the activity, you need to, and then I think you already know this in your presentation skill. You use the hand gesture like 1, 2, 3 to indicate your important point. Alright. Thì tất cả những cái hình, những cái gesture nãy giờ các bạn mà xem đó, nó đều liên quan đến cái gì? Classroom organization and giving instruction. Rồi, thế thì còn về cái gọi là classroom interaction, những cái giao tiếp diễn ra trong lớp, tương tác trong lớp, thì các bạn có thể yêu cầu học sinh im lặng bằng cách okay, put your finger on the mouth or stop talking, but I don't think this is very familiar in the Vietnamese context, right? So you see this one and you decide which one you will apply. So cái này thì các bạn sao? Everyone now has stopped talking. I want you as well. You think it's a little bit aggressive? This one, the one on the left hand, you think it's a little bit aggressive? And the next one, stop working. Do you think your student will understand this? Maybe not. Tất cả những hành động này đôi khi các bạn phải đi kèm với lời nói và đôi khi các bạn phải có một cái giao ước nhất định mà bạn đã quen với lớp rồi thì cái người học có thể là sẽ hiểu bạn hơn. Okay. This one. Listen to me and listen to your friend. Okay, so there's a lot of pointing, a lot of direction going on in the classroom. Now this one, this I talked about this before. When you want to invite a student to answer, don't point. Invite them. So try to be polite. And does anyone have an answer? I think I need to use this quite a lot. And desperately use it with no answer. You can see that both hands held down, one palm up, and then raise your eyebrows. Technically, if you don't have an eyebrow, you need one as a teacher to add to your facial expression. This is like a traffic cop. Now pull over. Or I don't want to hear from you now. But if you are lecturing and someone here is talking, you like point it out. I'm talking. So this can be a universal understanding here. Okay. Feedback on language and error. This is also important. Tại vì khi mà học sinh của các bạn phạm lỗi á, thì việc mà các bạn sửa lỗi cho họ là một việc cực kỳ nhạy cảm. Is it okay? How's your phone? Is it still alive? Okay. Happy? Right. So hand stretched out, waist high, not quite right. Make a longer sentence. Can you make a long, ask your student to make a longer sentence. This one, says it again. How does it work? Like says again. Do you want to try to do that? Now a thumbs up means that's a good answer. And that's really encourage your students. You can see a thumb down. That's a bad sentence. It's usually work on children as well. Sometimes they may make a face at you. This one, what is it? Thumb sideways, wiggling. Like, personally, I don't understand this, but it's because it's a problematic question or answer, and it could be improved. Là học sinh cũng trả lời đúng nhưng mà
bạn có thể dùng cái hành động này để khuyến khích người ta nói thêm. Trong pronunciation, tức là không các bạn mà buộc phải dùng cái gương mặt của mình để sửa lỗi nhiều nhất, thì mình gọi cho cái hành động ở bên tay trái của các bạn đó là gì? Mouthing. Use your mouth to illustrate a sound, and you showing the shape of the mouth so that the student can imitate. And this is part of this psychological trait of human being. If you want to influence someone, then the very first thing is that you try to imitate that someone, mirroring. And this one, use a construction. Tức là bạn yêu cầu học sinh mình nói tắt hoặc là viết tắt đi nhé. Cái này chắc được dùng. Okay, and then you will finger pinching is another word, or finger in the air, drawing an S. Ai học tiếng Anh thì lúc nào cũng biết S đến, ở cách chia động từ đúng không? Vậy cứ S hoài à, cho nên cái này chắc cũng phải cần dùng sau này đi dạy. Two parts, handles, how highs, index, and middle finger meaning. This means that these two words mean the same. Nhưng mình để khi các bạn nói thẳng ra nó sẽ nhanh hơn là làm cái hành động này. Change the order of the word. Thì mình dùng hành động tay cũng như là mình chỉ lên bảng hoặc trên slide gì đấy. Khi mà cái này là đang nằm trong cái mục gọi là correction nha. Rồi ngồi dậy đi, ngày sắp được ra chơi rồi. Mình dạy ngữ pháp đúng không? The past or the future sẽ là sao lại the future như đó? Now, right now, point to the crowd. The back, the past to the back, and the future means pointing ahead. Ahead. Để mình chỉ ở phía sau rồi thì mình chỉ là phía trước. Okay. Okay, so basically I will send this to you guys later on, this document to all of you. And those of you, certain gesture, the teacher may want to implement in the classroom. Okay. Rồi mình sẽ giải lao khoảng 20 phút được không? Các bạn. Mình quay lại là 9 giờ 35 và sẽ học tiếp. Thì các bạn lưu ý cái phần handout có một cái bài tập tình huống là mình dạy 3 lớp. Cho ngày học đầu tiên các bạn thử nghĩ là cái bài gọi là ice breaking activity và warm up activity cho 3 đối tượng đó. And also, please, từ từ đâu, ai học giao session. Mình có nhóm đó chưa? Ở đây có đủ đại diện của 7 nhóm chưa? Gái nữa các bạn có thăm luôn nhé. Okay, rồi. We can stop here and get back at 9:35.